Xin chào các bạn! Châu Âu ngày nay là lục địa của những thành phố cổ kính, những cánh đồng xanh bất tận và những khu rừng yên bình trải dài đến tận chân trời. Nhưng sâu dưới lớp đất ấy vẫn tồn tại những cánh cửa mà lịch sử chưa bao giờ dám mở hoàn toàn. Sâu bên dưới những cánh rừng già yên bình ở biên giới Ba Lan, có một thế giới mà người ta gọi là Regenwurmlager, nghĩa là trại dung đất. Đây không phải là một hầm trú ẩn thông thường. Nó là một đô thị ngầm khổng lồ, một mê cung bọc thép dài tới gần 100 km, nằm sâu 40 m dưới lòng đất. Tại đây, phát xít Đức đã xây dựng cả một hệ thống tàu điện ngầm tự động, các ga tàu cơ động, bệnh viện và kho vũ khí đủ cho hàng vạn quân sinh sống nhiều năm trời mà không cần ánh sáng mặt trời. Nhưng điều khiến các nhà nghiên cứu rùng mình không phải là quy mô của nó, mà là những gì họ tìm thấy sau chiến tranh. Những đoạn đường ray biến mất đột ngột trong các bức tường bê tông đặc, những đường hầm bị phong kín không ghi trên bất kỳ bản đồ nào, và những khu vực mà cho đến tận ngày nay vẫn không ai biết chúng thực sự dẫn đến đâu. Có người tin rằng đây chỉ là một pháo đài quân sự, nhưng cũng có những giả thuyết đen tối hơn nhiều, rằng bên dưới những đường hầm ấy từng được cất giấu các bảo vật bí mật mà Đức Quốc xã cướp từ khắp châu Âu. Rằng đây là một phần trong kế hoạch xây dựng thế giới ngầm dành cho một chủng tộc Aryan mới sau ngày tận thế. Nhưng Regenwurmlager mới chỉ là phòng khách trong ngôi nhà ma quỷ mà Hitler để lại. Hôm nay, chúng ta hãy cùng bước vào bóng tối, giải mã những siêu công trình ngầm điên rồ và những thuyết âm mưu rùng rợn nhất của thế kỷ 20, những nơi mà cho đến nay các quốc gia vẫn còn đang phải đóng dấu mật. Dự án Reese, căn cứ bẻ cong vật lý và chiếc chuông Nazi. Nếu Regenwurmlager là cánh cửa dẫn vào thế giới ngầm của đệ tam đế chế, thì dự án Reese mới chính là căn phòng đáng sợ nhất bên trong nó. Ẩn mình dưới dãy núi Âu ở Ba Lan là một mạng lưới đường hầm khổng lồ được Đức Quốc xã xây dựng từ năm 1943. Từ bên ngoài, nơi đây chỉ là những cánh rừng thông lạnh lẽo, nhưng bên dưới lòng đất lại là những hành lang bê tông khổng lồ cao hàng chục mét. Các khoang ngầm rộng đủ chứa đoàn tàu hỏa hoặc hàng ngàn binh sĩ. Điều khiến Reese trở nên khó hiểu là nó được xây dựng vào giai đoạn nước Đức Quốc xã đang dần thất bại trên mọi mặt trận. Trong khi Berlin liên tục bị ném bom và nguồn lực chiến tranh ngày càng cạn kiệt, Hitler vẫn dành lượng lớn nhân lực và vật tư cho dự án này. Hơn 13.000 tù nhân lao động cưỡng bức đã bị đưa đến công trường và rất nhiều người đã chết trong quá trình thi công. Cho đến ngày nay, câu hỏi đó vẫn chưa có lời giải thích. Một số nhà sử học cho rằng đây là tổng hành dinh mới dành cho Hitler. Một số khác tin rằng nó là nhà máy sản xuất vũ khí ngầm. Nhưng những người theo đuổi các hồ sơ mật của Đức Quốc xã lại tin vào một khả năng đáng sợ hơn rất nhiều. Reese không được xây dựng để chiến đấu trong cuộc chiến tranh hiện tại. Nó được xây cho một thứ vượt xa thời đại của mình. Một thiết bị mang mật danh Die Glocke, chiếc chuông Nazi. Theo các tài liệu và lời đồn xuất hiện sau chiến tranh, Die Glocke là một cỗ máy kim loại khổng lồ chứa chất lỏng màu đỏ tím gọi là serum 525. Khi hoạt động, nó được cho là tạo ra những trường năng lượng cực mạnh, có khả năng gây chết sinh vật sống trong khu vực xung quanh. Một số lời đồn còn táo bạo hơn, rằng Die Glocke có khả năng tác động đến trọng lực, làm biến dạng không gian, thậm chí ảnh hưởng đến dòng chảy của thời gian. Nghe giống phim khoa học viễn tưởng, nhưng điều khiến câu chuyện trở nên đáng sợ là không ai từng tìm thấy Die Glocke sau chiến tranh. Nó biến mất cùng với rất nhiều hồ sơ nghiên cứu và cùng với những nhà khoa học được cho là đã tham gia dự án. Theo nhiều lời kể, trước khi quân đồng minh tiến vào khu vực này, những người biết quá nhiều bí mật đã bị thủ tiêu để xóa sạch mọi dấu vết. Ngày nay, du khách vẫn có thể tham quan một phần các đường hầm của Reese, nhưng nhiều khu vực khác vẫn bị phong kín hoặc chưa được khám phá hoàn toàn. Chính điều đó tiếp tục nuôi dưỡng giả thuyết rằng đâu đó dưới những ngọn núi tối tăm ấy vẫn còn những bí mật chưa từng được hé lộ kể từ ngày đệ tam đế chế sụp đổ. Wolf's Change. Giữa những cánh rừng âm u ở miền đông Ba Lan, tồn tại một nơi mà ngay cả những người lính Đức từng phục vụ tại đây cũng gọi là địa ngục bằng bê tông.
Wolfsgen hay còn được biết đến với cái tên hang sói. Đây không chỉ là một bong ke quân sự, nó từng là trung tâm thần kinh của Đệ Tam Đế Chế, nơi mà trong suốt hơn 800 ngày, Hitler đã sống, làm việc và điều khiển cuộc chiến tranh lớn nhất lịch sử nhân loại. Hơn 80 công trình được giấu kín dưới những tán thông dày đặc. Các bong ke chỉ huy được bảo vệ bởi những bức tường bê tông dày tới 8 mét. Mái che dày đến mức bom hạng nặng của đồng minh gần như không thể xuyên thủng. Mọi thứ đều được ngụy trang hoàn hảo. Từ nơi này, Hitler đã ký các mệnh lệnh làm thay đổi vận mệnh của cả châu Âu. Các chiến dịch xâm lược, những cuộc phản công tuyệt vọng và cả những quyết định khiến hàng triệu người phải bỏ mạng. Nhưng điều khiến Wolfsgen trở thành một trong những nơi đáng sợ nhất của Đức Quốc xã không chỉ là lịch sử của nó, mà là những gì đã xảy ra vào ngày 20 tháng 7 năm 1944. Một chiếc cặp chứa thuốc nổ đã được bí mật đặt ngay trong phòng họp. Người mang nó là đại tá Claude von Stauffenberg, một sĩ quan Đức quyết định giết Hitler để chấm dứt chiến tranh. Quả bom phát nổ, cả căn phòng rung chuyển dữ dội. Gỗ, kính và bê tông văng tung tóe, 4 người chết tại chỗ, nhiều người khác bị thương nặng, nhưng Hitler chỉ bị xây xát nhẹ. Nhiều người khi đó tin rằng ông ta được số phận bảo vệ. Một số khác cho rằng chính cấu trúc đặc biệt của căn phòng đã vô tình cứu mạng nhà độc tài. Dù nguyên nhân là gì, vụ ám sát thất bại ấy đã dẫn đến cuộc thanh trừng đẫm máu nhất trong nội bộ Đức Quốc xã. Hơn 5.000 người bị bắt, hàng trăm người bị xử tử, và Wolfsgen tiếp tục hoạt động cho đến những tháng cuối cùng của chiến tranh. Khi Hồng quân Liên Xô tiến sát khu vực này vào đầu năm 1945, quân Đức quyết định xóa sạch mọi dấu vết. Hàng chục tấn thuốc nổ được kích hoạt cùng lúc. Mặt đất rung chuyển như động đất. Những bong ke nặng hàng chục nghìn tấn bị xé toạc thành những khối bê tông méo mó khổng lồ. Nhưng ngay cả lượng thuốc nổ đó cũng không thể phá hủy hoàn toàn hang sói. Thung lũng Jonastan và dự án S3, nấm mồ hạt nhân và bí ẩn quả bom thứ 3. Nếu Reese gắn liền với huyền thoại chiếc chuông Nazi, thì Jonastan lại là nơi xuất hiện một giả thuyết còn đáng sợ hơn nhiều. Đức Quốc xã có thể đã chạm tay vào vũ khí hạt nhân trước cả nước Mỹ. Nằm sâu trong rừng rậm, vùng Thuringia, Đức, thung lũng Jonastan, mật danh S3, chính là siêu dự án ngầm cuối cùng, được xây dựng khi Đệ Tam Đế Chế đang dậy chế vào năm 1944. Tại đây, hơn 30.000 tù nhân đã phải đào khoét lòng núi liên tục 24/7 dưới đòn roi để tạo ra 25 đường hầm khổng lồ. Nhưng bài toán hóc búa nhất khiến các nhà tình báo đau đầu lại nằm ở mục đích thực sự của nó. Giới sử học chính thống nói đây là hầm trú ẩn cuối cùng của Hitler. Thế nhưng các tài liệu giải mật của Liên Xô lại vạch trần một sự thật điên rồ hơn rất nhiều. Phát xít Đức đã chế tạo và thử nghiệm thành công vũ khí hạt nhân trước cả Mỹ. Thuyết âm mưu chấn động chỉ ra rằng, vào tháng 3 năm 1945, một vụ nổ nguyên tử sơ khai đã diễn ra ngay tại thung lũng này, tạo ra luồng nhiệt lượng khổng lồ, thiêu rụi hàng trăm tù nhân xấu số trong tích tắc. Kịch tính đẩy lên đỉnh điểm khi quân đội Mỹ ập vào chiếm đóng thung lũng. Thay vì công bố cho thế giới, người Mỹ lập tức niêm phong toàn bộ khu vực, dùng hàng tấn thuốc nổ đánh sập vĩnh viễn các lối vào hầm và đóng dấu mật các tài liệu liên quan suốt 100 năm. Một câu hỏi bỏ ngỏ đến nay vẫn khiến thế giới rùng mình. Phải chăng công nghệ của những quả bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Nhật Bản sau đó thực chất là hàng tịch thu được lấy từ chính căn hầm Jonastan này? Hiện nay, muốn tiếp cận một số khu vực của Jonastan, bạn phải đi qua những nắp hầm bê tông nhỏ nằm giữa rừng, rồi lăn theo các đường hầm tối tăm dẫn xuống lòng đất. Và chính điều đó đã làm dấy lên câu hỏi ám ảnh suốt nhiều thập kỷ. Liệu dưới những ngọn đồi yên tĩnh của Jonastan chỉ là một công trình quân sự dang dở, hay vẫn còn đang chôn giấu một bí mật mà các cường quốc chưa bao giờ muốn công khai với thế giới? Khối bê tông Strauer-Belastung-Kober, cục tạ khổng lồ bất tử giữa lòng thủ đô. Rời xa những mê cung hầm ngầm tối tăm ẩn sâu trong rừng rậm, chúng ta đến thẳng với trung tâm thủ đô Berlin của Đức hiện đại. Ngay giữa một khu dân cư đông đúc, có một quái thai kiến trúc mà người ta gọi là Strauer-Belastung-Kober,
hay một cái tên thuần Việt hơn, cục tạ của Hitler. Nó không nằm dưới lòng đất, không trốn đi đâu cả. Nó đứng sừng sững, phơi mình ra giữa thanh thiên bạch nhật như một vết sẹo bất tử, thách thức mọi nỗ lực xóa bỏ của nhân loại. Đây là công trình kỳ lạ và vô dụng nhất mà Hitler để lại. Nó được xây dựng vào năm 1941 như một phần trong kế hoạch biến Berlin thành Germania, siêu thủ đô khổng lồ mà Hitler mơ tưởng sẽ trở thành trung tâm của đế chế tồn tại hàng nghìn năm. Trước khi xây những đại lộ và công trình đồ sộ, các kỹ sư cần kiểm tra xem nền đất mềm của Berlin có đủ khả năng chịu tải hay không. Vì vậy, họ đã đúc một khối bê tông đặc nặng khoảng 12.000 tấn, cao tương đương một tòa nhà nhiều tầng, chỉ để đo mức độ lún của mặt đất bên dưới. Kết quả cho thấy nền đất Berlin thực sự gặp nhiều vấn đề. Nhưng trước khi các giải pháp được triển khai thì chiến tranh đã đảo lộn mọi thứ. Dự án Germania bị hủy bỏ, đế chế mà Hitler mơ ước cũng sụp đổ hoàn toàn. Thế nhưng khối bê tông khổng lồ ấy vẫn còn nguyên vị trí. Sau chiến tranh, người ta muốn đánh sập nó để giải phóng mặt bằng, nhưng các kỹ sư tính toán rằng lượng thuốc nổ để phá hủy khối bê tông đặc này sẽ thổi bay toàn bộ khu dân cư xung quanh. Kết quả là đến ngày nay, khối bê tông quái dị, vô dụng này vẫn nằm sừng sững ngay giữa một khu phố hiện đại của Berlin như một vết sẹo bất tử của sự hoang tưởng. Siêu pháo đài La Coupe, Pháp, mái vòm ngoài hành tinh chế tạo vũ khí hủy diệt V2. Nếu tình cờ đi ngang qua vùng Pas de Calais ở miền Bắc nước Pháp, bạn sẽ giật mình kinh hãi khi nhìn thấy một cấu trúc quái dị nhô lên khỏi lòng đất. Trông nó không khác như một chiếc đĩa bay của sinh vật ngoài hành tinh vừa lao xuống và cắm chẹt vào ngọn đồi. Nhưng thực tế, đây lại là một trong những quái vật bê tông đáng sợ nhất của Hitler. Siêu pháo đài La Coupe, nơi từng suýt chút nữa đã biến thủ đô London của nước Anh thành tro bụi. Thực chất, đây là một hầm ngầm khổng lồ được Hitler cho xây dựng tại Pháp, được che phủ bởi một mái vòm bê tông dày 5 mét, nặng 55.000 tấn. Nơi đây được thiết kế làm nhà máy lắp ráp và bệ phóng ngầm tối mật cho tên lửa V2 để nã sập London. Quân đồng minh đã phát hiện ra và trút xuống đây hàng ngàn tấn bom hạng nặng, bao gồm cả bom xuyên phá nổi tiếng Toboy. Các vụ nổ đã làm biến dạng cả ngọn núi xung quanh, nhưng mái vòm bê tông này vẫn trơ trơ không hề sụp đổ. Nó đáng sợ ở chỗ, nó đại diện cho công nghệ tên lửa đi trước thời đại của Nazi và được xây dựng hoàn toàn bằng máu của hàng ngàn tù nhân lao động khổ sai đến chết. Ngày nay, La Coupe vẫn còn nằm đó như một con quái vật bê tông ngủ quên dưới lòng đất. Nó không chỉ là biểu tượng cho tham vọng vũ khí vượt trước thời đại của Đức Quốc xã, mà còn là lời nhắc nhở về cái giá khủng khiếp mà hàng ngàn tù nhân lao động cưỡng bức đã phải trả để xây dựng nên một trong những công trình quân sự đáng sợ nhất thế kỷ 20. Pháo đài Mimoyekwe, Pháp, siêu tầm pháo V3 và cái chết bí ẩn của anh trai tổng thống JFK. Nếu V1 là bom bay và V2 là tên lửa đạn đạo đầu tiên trên thế giới, thì V3 lại là một ý tưởng điên rồ hơn nhiều mà Hitler từng theo đuổi. Một khẩu siêu thần công có khả năng bắn liên tục từ lục địa châu Âu sang tận thủ đô London của Anh. Để thực hiện kế hoạch này, Đức Quốc xã đã đào sâu cả một ngọn đồi đá vôi ở Pháp, tạo nên mê cung hầm ngầm khổng lồ với hàng chục đường hầm, kho đạn và các giếng phóng khổng lồ. Bên trong đó là những nòng pháo dài tới 140 mét được bố trí nghiêng hướng thẳng về phía nước Anh. Theo thiết kế, hệ thống V3 có thể bắn tới 600 quả đạn mỗi giờ, biến London thành mục tiêu bị oanh kích liên tục suốt ngày đêm mà không cần máy bay hay tên lửa. Khi phát hiện quy mô của công trình này, quân đồng minh đã xem Mimoyekwe là một trong những mối đe dọa lớn nhất của cuộc chiến. Hàng loạt cuộc không kích được mở ra nhằm phá hủy căn cứ trước khi nó kịp đi vào hoạt động. Nhưng sự kiện kỳ lạ nhất xảy ra trong một chiến dịch tuyệt mật mang tên Operation Aphrodite. Quân đội Mỹ đã sử dụng những máy bay chất đầy thuốc nổ, điều khiển từ xa, lao thẳng vào mục tiêu như những quả bom bay khổng lồ. Một trong những phi công tham gia nhiệm vụ là Joseph P. Kennedy Jr., anh trai của người sau này trở thành Tổng thống Mỹ John F. Kennedy. Ngày 12 tháng 8 năm 1944, chiếc máy bay của ông bất ngờ phát nổ dữ dội giữa không trung trước khi đến mục tiêu, khiến toàn bộ phi hành đoàn thiệt mạng. Nguyên nhân chính xác đến nay vẫn còn gây nhiều tranh cãi. Công trình nào của Hitler làm bạn ấn tượng và cảm thấy đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!